Truyền ra mắt xem cái bài đây lấy kiến vâng xong không thích nhưng mà phải đặt cái bài này biết được mà nhớ thương thì nhớ mọi người nhớ để đi việc cái kêu nó lấy bạn nữa kêu truyền nhớ thương tại sao tôi đọc coi dịch bạn nó hay là dịch nó bị xúc con hôm nay là ngày chót của cuộc hành trình viếng thăm các bạn tại Pháp.
Hôm nay tôi đã được duyên lành tái ngộ các bạn trong căn nhà này trước khi tôi rời khỏi và tiếp tục trên hành trình đi Đông Nam Á và Úc Châu. Tôi mong rằng qua một thời gian có sự hiện diện của tôi nơi đất Pháp để hàn gắn lại tình thương giữa bạn đạo vô vi và liên kết với những người ái mộ một đường lối tự giải thoát lấy mình, thì việc đó vạn sự cũng do bề trên an bài để cho chúng ta có cơ hội tương ngộ và tương thức để giải tiến tâm linh của mỗi cá nhân, nhân hậu đóng góp cho cả càn khôn vũ trụ và rõ thực chất của chính mình và rõ sự sáng suốt căn bản của chính chúng ta. Aujourd'hui, c'est le dernier jour de rencontre entre M. Tam et nous tous présents dans cette salle. Aujourd'hui, c'est aussi le jour où M. Tam dit un au revoir pour continuer à voyager de par le monde et surtout pour voyager en Extrême-Orient en vue d'apporter le message d'amour et de spiritualité. Lors de son séjour ici, il a pu nous rencontrer et en même temps échanger avec nous ce message d'amour et de spiritualité, et en même temps nous ont donné l'occasion de revenir à notre nature, à notre propre nature, en vue de mieux nous connaître, de mieux nous améliorer, de mieux nous perfectionner pour pouvoir contribuer à la construction de la vraie valeur dans l'univers cosmique. Ngày mai là ngày tôi rời khỏi đây, thì không có gì hơn ghi lại những câu nhớ thương của bề trên cũng như của chính tôi. Nhớ thương thương nhớ bạn hiền, mỗi người một cảnh một niềm nhớ nhung, tình thương quảng đại bao dung, thương yêu vô tận não nùng nội tâm, xây dựng khắp thầm tâm đời tâm đạo siêu âm cảm hóa, thức tâm chẳng nại đường xả viên thăm các bạn, các cặp tâm hòa với tâm, chỉ cho tự giải sai lầm, luyện tâm học nhẫn tự tập được đi, lời vàng tiếng ngọc tự ghi, hành cho thành đạo tâm thì mới an, huynh đệ luận bàn, giải mê giải trượt mở màn tự tu, biết mình giáng thế học ngu, quy vào tâm thức vượt tù trần gian, bao lần vinh nhục chuyển sang, ngày nay minh đạo rõ đà tự đi, song còn tự giải tự ghi, đường đời giao cảm học thi học hòa, thầy trò xa cách phương xa, tâm hòa chân lý chẳng xa bao giờ, ý trời sắp đặt thiên cơ, dạy cho thức giác bơ vơ chẳng còn, tâm thành nguyện giữ lòng son, thầy trò quy một chẳng còn cách xa, nghiệp trần tạo cảnh ta bà, nhớ thầy nhớ bạn nhớ hòa, tình
thương. Vô vi nay đã mở được, thương yêu xây dựng người nương lấy người. Mừng nhau nở nụ cười, tân niên khai triển người người dựng xây. Sống trong nghịch thuận hàng ngày, dìu nhau tiến hóa rõ thầy rõ ta. Gia đình trên thuận dưới hòa, tâm người thức tỉnh chẳng xa cha trời. Linh căn chuyển hóa do trời, vô cùng bất tận đời đời dựng xây. Học khôn học dạy hàng ngày, do trời ban rãi việc này việc kia. Thức trong tự thức sớm khuya, tâm hòa thượng đế chẳng lìa cảm giao. Cha thương phân giải nhiều màu, học rồi tự thức đối đầu giải minh. Sống trong tạm cảnh tạm tình, xong rồi lại thác chính mình phải lo. Tình thương quảng đại dặn dò, yêu thương là chánh so đo khổ buồn. Cho nên ly luận quên nguồn, quên về thanh cảnh, quên luôn dông nổi. Khoan dung thiếu thốn hỏi đòi, tình thương quên mất mà tự lòi tặc hư. Thế gian phê phán lại cười, chính người tự tạo người người chán chê. Khổ vì tâm tối muôn bề, không tu lại muốn sớm về với cha. Chính mình chẳng chịu thật thà, trợn tâm tối gạt mà không hay. Nhiều khi đổ lỗi bạn thầy, chính mình tự tạo đêm ngày tôi thui. Sống trong quốc hận bùi ngùi, rèn trui mới thức mới vui tâm hồn. Chẳng thấu ngoại cảnh dập dồn, chúng lo xây dựng vượt cột si mê. Thiên đường địa ngục nhiều bề, tạo cho tâm thức hướng về thương yêu. Dựng xây xóa bỏ những điều loạn tâm ghen ghét, tự thiêu tâm hồn. Thương tâm muốn bạn ôn tồn, thực hành xây dựng tự ôn thế tình. Tự lo giải thoát tâm linh, tình không sao lãng, tự minh y trời. Tự do phát triển nơi nơi, đời là cõi tạm chân lời vẫn sinh. Nguyện hành tâm giải tự minh, lấy không làm đích chân tình quảng khai. Tiến trong đà tiến hoài hoài, tiến hoài làm sai tự tiến hoài không ngưng. Nội tâm thanh tịnh sang bừng, vun bồi tâm đạo con cưng của trời. Dựng xây phát triển nhiều lợi, giúp mình giúp họ đạt nơi an toàn. Sửa mình học hỏi sống an, nhớ thương thanh tịnh tự bạc giải thông. Cùng chung khai triển một vòng, cả khôn vũ trụ tự tập tự đi. Chẳng còn thù hận sân si, giải cho căn bản khó thì chữa y. Kính bái Lương Sĩ Hạc. Bài thơ hôm nay nhắn nhủ các bạn và ước mong các bạn nghiên cứu và thực hành để cho gia can được ổn định và tâm thức được điều hòa. Sống trong lễ sống đương nhiên có sự sống tốt đẹp chiêu hoa của Thượng Đế. Demain, M. Tam va nous quitter pour continuer son voyage. Il va nous quitter demain dans un regret plein d'amour. Alors il a écrit un poème, mais un poème exprimé avec l'énergie venant du monde d'en haut, du monde divin, pour exprimer cet amour divin, cette pensée sublime de Dieu le Père, voici ce poème que j'essaie de traduire au mieux selon ma capacité actuelle.
Je pense et j'aime tous mes amis spirituels, tous mes amis qui tournent vers le bien. Chaque être humain porte le même amour et vit dans la même situation, le même amour immense, l'amour infini et qui nous émeut au plus profond de notre être. Cet amour infini qui construit et qui continue à construire cet amour qui construit à travers les pleurs silencieux, cet amour qui construit dans le principe conscient sur la terre comme dans le principe conscient spirituel, à travers la vibration transcendantale dans l'harmonie, dans l'éveil spirituel de la conscience, et qui ne tient pas rigueur des distances. Je viens vous rendre visite sans tenir compte des différentes classes sociales, mais je viens vous rencontrer dans l'harmonie des principes conscients existants en chacun de vous. Je vous montre le chemin, la voie pour que vous puissiez vous débloquer et pour que vous puissiez vous corriger les erreurs commises, pour que vous puissiez améliorer votre principe conscient, pour que vous puissiez apprendre la patience en vue de trouver votre propre voie pour vous avancer les précieuses paroles que je vous adresse. Gardez-les pour pratiquer jusqu'à la réalisation de la voie spirituelle. Et ce n'est qu'à cette condition que vous trouverez la paix dans votre principe conscient. Je vous conseille de vous asseoir entre vous, entre frères et sœurs, pour discuter, pour vous épancher
et à travers ces causeries intimes, vous arriverez à éliminer toutes les impuretés qui vous souillent et en même temps détruire toute passion aveugle en vous, en vue de vous ouvrir à la vie de perfectionnement spirituel individuel. Pour que vous puissiez prendre conscience que vous descendez en ce monde pour apprendre l'ignorance, puis retourner dans votre principe conscient pour vous éveiller, pour que vous puissiez vous échapper de cette prison terrestre à travers tant de fois accablé par l'infamie, tout comme comblé d'honneur, pour pouvoir passer à d'autres stades d'évolution. Aujourd'hui, vous arrivez à trouver une certaine lucidité sur la voie spirituelle et en même temps, vous arrivez à voir plus clair la voie de la progression spirituelle et de l'avancement spirituel individuel. Que vous viviez ou que vous mouriez, vous devrez savoir que vous êtes obligé de vous purifier et en même temps de bien garder dans votre mémoire que le chemin ici-bas, que la vie terrestre n'est que pour vous amener à avoir des rencontres pour apprendre l'harmonie bien que je suis, bien que je vais être loin de vous, bien que le maître doit s'éloigner de ses disciples, mais l'harmonie entre les principes conscients existants en chacun de nous. La vérité qui est en harmonie entre nous tous ne nous quitte jamais. Le dessein de Dieu a arrangé, a préarrangé
tous les événements qui vont se passer sur terre pour enseigner aux êtres humains l'éveil à la connaissance pour ne plus être esselés sur terre. Que vous tous gardez ce vœu spirituel intact et vous verrez entre le maître et entre les disciples, c'est une unité où il n'existe pas de séparation. Vous avez causé des karmas terrestres et vous avez causé. Vous avez créé tout ce monde phénoménal quand vous pensez à votre maître et quand vous pensez à vos amis spirituels. Vous devez penser à entrer en harmonie avec l'amour divin. La voie du non-être vous a ouvert le chemin de l'amour et de la construction vous devrez vous appuyer mutuellement de vous congratuler avec le sourire au seuil de la nouvelle année qui commence pour fêter cette construction entre les êtres. Vous vivez dans les situations difficiles comme celles qui sont aisées quotidiennement. Vous devez vous aider mutuellement à évoluer pour vous connaître et pour connaître le Maître. Que vous soyez en harmonie dans votre famille. Entre ceux qui sont de rang supérieur, entre ceux qui sont des parents, comme entre ceux qui sont des enfants, et entre les parents et les enfants, pour que vous tous, vous puissiez vous éveiller et ne plus jamais vous séparer, vous éloigner de Dieu le Père. Vous êtes tous des esprits sacrés descendus ici pour vous évoluer et vous transformer selon le dessein de Dieu. Infini, incommensurable,
éternelle dans la construction infinie, incommensurable, éternelle, pour apprendre la sagesse et pour apprendre l'ignorance quotidiennement. Et tout cela, c'est grâce à Dieu qui a tout prévu. Vous devez vous éveiller dans votre éveil individuel du matin au soir. Et vous devez entrer en harmonie dans votre principe conscient avec le Dieu créateur, sans jamais vous séparer de cette communication télépathique. Le Père divin vous aime et vous explique tant de choses merveilleuses pour que vous puissiez apprendre, puis vous éveiller en vue d'être face à face avec tant de problèmes à résoudre, en vue de pouvoir vous perfectionner et arriver à la clairvoyance. Vous tous, vous vivez dans des situations provisoires et dans des amours provisoires. Vous vivez, puis vous mourrez. Mais finalement, vous devez vous occuper de vous-même. L'amour immense de Dieu le Père vous rappelle que l'amour est la chose principale et vous rappelle qu'il faut savoir qu'il ne faut jamais vous adonner à des tracasseries et de tomber dans les chagrins, dans les tristesses, de ne pas spéculer intellectuellement et d'oublier l'origine divine, d'oublier de revenir à la sphère de la pureté, d'oublier en même temps votre race. Mais vous devez pratiquer la clémence. Il ne faut plus vivre dans ce manquement et en même temps il ne faut plus réclamer
vous oubliez l'amour, vous perdrez en même temps toute lucidité. Et à ce moment-là, vous verrez apparaître en vous que des mauvais caractères et des défauts. Les hommes sur cette terre ne font que juger et rire les autres. Mais finalement, ce sont les êtres humains sur terre qui créent toutes choses, qui causent toutes choses. Et finalement, ce sont les êtres sur terre qui calomnient, qui se lassent. Les êtres sur terre sont malheureux à cause de l'obscurité qui encercle toutes parts. Ils ne voulaient pas mener la vie de perfectionnement spirituel, mais ils voulaient revenir le plus tôt possible auprès de Dieu le Père. Les êtres humains sur terre ne voulaient pas être sincères. Ils sont obscurs dans leurs principes conscients et ils se leurrent sans savoir. Maintes fois, vous reprochez à vos amis, à votre maître, mais finalement, vous-même, vous avez créé jour et nuit cette obscurité en vous. Vous vivez dans la haine et dans les chagrins. Vous devez savoir que ce n'est qu'en vous améliorant, que ce n'est qu'en vous perfectionnant que le principe conscient en vous puisse s'éveiller pour réjouir votre âme. Vous ne devez plus accumuler en vous toutes les choses du monde extérieur, mais vous devez vous préoccuper à construire pour vous-même en vue de surmonter toute passion aveugle et toute ignorance égocentrique. Le paradis, comme l'enfer, est partout. Ils sont là. C'est pour vous donner l'occasion à votre principe conscient de tourner vers l'amour, tourner vers la construction, l'effacement de tout ce qui peut provoquer
l'agitation et la perturbation dans votre cœur, plein de jalousie, plein de haine. Et qui consume votre âme. Je prends pitié pour vous. C'est pourquoi je veux que vous pratiquiez pour vous construire et en même temps réviser toutes les situations sur cette terre en vue de vous préoccuper à vous libérer votre âme. L'amour divin ne vous quitte jamais. Si vous prenez conscience de la volonté de Dieu, vous êtes libre. À participer à la matérialisation, expansive en tout lieu. La vie est un endroit provisoire. Mais la parole de la vérité renaît toujours. Faites ce vœu de pratiquer la voie spirituelle pour que vous puissiez purifier votre principe conscient et d'arriver à la clairvoyance, à la prise de conscience individuelle. Vous devrez prendre le vide comme but pour développer et répandre le vrai amour, pour vous avancer dans cet élan d'évolution continuelle. Vous devez prendre conscience des erreurs commises pour vous avancer sans vous arrêter. Dans votre fort intérieur, vous devez garder la sérénité qui vous illumine. Vous devez accumuler le côté spirituel de votre principe conscient. Chers enfants de Dieu, vous devez être constructif pour que s'opère la matérialisation expansive à travers vos paroles spirituelles pour vous aider et aider les autres
Et ce n'est qu'avec ces conditions que vous arriverez à la sphère de la sécurité. C'est en vous corrigeant et c'est en l'étudiant que vous arrivez à vivre dans la paix. Je pense à vous. Je vous aime. Et si vous pensez à moi et vous m'aimez, vous devez être serein. Et vous devez vous purifier, vous éveiller, pour vous développer parallèlement avec moi dans le même cycle d'évolution de l'univers cosmique. Que vous devez suivre personnellement, individuellement, et vous avancer personnellement, individuellement, sans jamais plus vous adonner à la haine et à la colère et à l'ignorance égocentrique, pour éliminer toutes les origines des maladies, incurables. Je vous salue, Lương Sĩ Hằng. Thưa Thầy, con đem tất cả sự tâm tối của con để kính xin Thầy luôn nhiều tiến con, nhiều tiến chúng con được biết tu sửa nhiều hơn, được biết thanh lọc nhiều hơn, để hiểu thực sự tình thương của con, tình thương của Thầy, để chúng con luôn không bao giờ xa cách Thầy nữa. Nam mô Ngọc Hoàng Thượng Đế vô cực đại thiên tôn. Nam mô Ngọc Hoàng Thượng Đế vô cực đại thiên tôn. Nam mô Ngọc Hoàng Thượng Đế vô cực đại thiên tôn. Đời trên luôn luôn chứng tâm của các con. Nếu các con chịu thực hiện, thực tâm hiểu con nhiều hơn. Thế giới động loạn vì người chưa hiểu mình. Nhân sinh bất nhẫn vì chưa thức tâm. Ngày nay các con hiểu, nếu ta hiểu ta mới là thật sự cứu. Con chưa hiểu con chưa thật sự cứu con, nên giữ lấy phần thanh tịnh. Trong thời gian Thầy đến đây phải được gần gũi các con nhiều nữa, rồi nhân cơ hội đó các con được ảnh hưởng và tự thức tâm xây dựng trách nhiệm lên mình, danh vọng như Thượng Đế đã và đang danh vọng điều cao quý vô cùng tận mà các con đã in sâu vào trí óc, tự nguyện giải thoát, chắc chắn sẽ đạt được sự giải thoát. Con xin lỗi Thầy.
Mong kỳ tới có cơ hội tốt đẹp hơn do tâm thức của các con, rồi chúng ta sẽ sớm hòa tan trong cái tự ngộ. Nhiều người chưa biết được lối thoát, chúng ta đã có niềm tin tự thoát nên san sẻ cho tất cả mọi người. Phải học nhẫn mới san sẻ. Chuyện cũ nhưng thế gian cho là chuyện mới, tâm trong nó mà nó chưa thức, vì nó đã quên nó ta bà ngoại cảnh, nó cống cao ngạo mạn, nó tưởng nó là hay, nhưng mà đi xuống hố không. Những người đau khổ đã thấy rồi, từ chỗ chết đã cứu sống lên mặt, lại thấy thiên không. Trời chưa sập, tâm vẫn thức. Tình thương không bao giờ bỏ chúng ta, nếu chúng ta biết hướng thượng, chịu lên niềm tin mà để tiến hóa. Đại nguyện của mỗi người phải đóng góp cho chung, không phải sự hưởng thụ cá nhân. Chúng ta không còn hưởng thụ nữa, chúng ta ý thức là tất cả bài học. Lúc ăn, lúc ngủ, lúc đi, lúc đứng cũng là bài học. Máu huyết luân chuyển, tế bào xoay chuyển cũng là bài học để cho tâm thức tự khai triển. Nên các con có cơ hội hiểu chân lý và tự thức để gần tới chân lý, nhưng mong cứu rỗi chúng sinh. Tại thế biết bao nhiêu sự bày biện nhưng không thực động. Ngày nay chúng ta phơi bày tất cả mọi sự việc và đặt rõ giá trị nội thức của mỗi cá nhân, phải tự cứu mình, không nên bê trễ và tiêu diệt tâm hồn quý báu của Thượng Đế đã âm ban. Chúng ta phải trở về vẫn gánh vác mơ ngài. Cha mẹ thế gian đã cho chúng ta thấy niềm tin của người đối với các con và thương yêu các con, và các con cũng mong được đền đáp sự hiếu thảo đối với cha mẹ. Thì hiếu thảo nào bằng người tu giải thoát, phước huệ song tu để đóng góp toàn diện cho cha mẹ. Sự mong muốn của cha mẹ đời cũng như Thượng Đế và Quan Âm, thì chúng ta phải làm những điều đó. Không giờ phút nào chúng ta ly khai tâm thức đó. Mỗi đêm người tu vô vi phải niệm đến Ngài và thực hiện như Ngài. Chúng ta không nỡ hại người, và chúng ta phải thực hiện thương yêu người, mới đúng là tâm thức của Thượng Đế. Ngài đã chiều chuộng chúng ta, xây dựng chúng ta từ ly từ tí, từ giờ phút cách, không bao giờ quên chúng ta. Chúng ta vì loạn động mà quên Ngài mà thôi. Cho nên ngày hôm nay chúng ta có nhiều cơ hội được tề tụ và nhắc trong tâm thức của mọi người, xây dựng tâm hồn căn bản của mọi người, phải tự hành tự tiến, còn hòa đồng để mổ xẻ tìm ra một lối thoát của chân lý. Sur cette terre, les êtres humains se comportent d'une manière cruelle envers tous les êtres et les choses, parce que les êtres humains sur terre s'oublient
et ne se connaissent pas. Mais l'amour de Dieu le Père cet amour incommensurable, infini, ne diffère en rien de celui des parents, portés envers leurs enfants. Sur cette terre, tous les parents souhaitent que leurs enfants évoluent, que leurs enfants soient heureux, que leurs enfants vivent dans l'harmonie, dans le bonheur, dans la sagesse. Il en est de même pour Dieu le Père comme pour le Bodhisattva Quang Âm, notre Père divin et notre Mère divine souhaitent aussi que nous tous nous puissions vivre dans la sérénité, dans la paix, dans la sagesse, dans le bonheur et dans l'harmonie fraternelle entre nous. Dạ kính thưa Thầy, con ở Marseille, con đại diện võ đường Sa Long Cương và An Mỹ. Cũng như anh Duy và 5 đứa con cái con, tất cả bạn đạo. Để ngày hôm nay buổi cuối cùng để tiễn đưa Thầy Phước Đăng Trực. Và con thề nguyện rằng con sẽ nói theo lời khuyên, lời dạy bảo của Đức Tôn Sư. Và con cầu xin Thầy luôn luôn thương nhớ chúng sanh ở trong cõi diêm phù đề này quá đau khổ, cũng như con đều đau khổ, tất cả bạn đạo cũng đều đau khổ. Chỉ vì cái đau khổ đó không sáng suốt trong tình thương, không sáng suốt trong nhận thức rằng mình làm những gì đúng hay không đúng. Con luôn luôn tự hỏi tại sao ngày hôm nay Thầy thương tụi con quá. Thầy luôn luôn trìu mến, luôn luôn dạy dỗ, luôn luôn viết những lời thơ, những câu văn. Mỗi lần con đọc thơ Thầy cũng khóc. Con nói nếu con thực hành được như Thầy dạy, con thà là đọa, con thành con thú, con không thể làm con người được nữa. Bữa nay Thầy đi, luôn luôn con nghe lời Thầy và ngàn trùng xa cách, nhưng tâm linh con không xa cách Thầy. Con luôn ở gần Thầy để hầu Thầy. Luôn luôn con muốn tất cả bạn đạo cũng như tại đây ở Paris này, cũng như tất cả mọi nơi năm châu đều có một tình thương đạo đức của Thượng Đế như Thầy dạy. Đó là khí giới sắc bén của chúng ta để mọi trở ngại tiến bước. Ngày hôm nay con lãnh lễ Thầy, con chúc Thầy ngày mai thượng lộ bình an và chúc Thầy cầu xin Thượng Đế chúc phúc cho Thầy muôn tuổi muôn năm luôn luôn rải tình thương cho nhân loại. Con thấy Thầy đi đến đâu, bao nhiêu người sung sướng được gần Thầy, được hưởng điều phước duyên của Thầy. Nhưng khi Thầy đi rồi, con cảm thấy tất cả đều rã hết. Tại sao? Tại vì cái tâm hồn của mọi tất cả bạn đạo cũng như hoài bạn đạo không có biết thương yêu, không có biết tưởng nhớ bằng miệng. Con thấy là một cái không đúng. Con luôn luôn khao khát tất cả bạn đạo tưởng nhớ Đức Thầy bằng cái tâm linh. Tất nhiên là phải tưởng đến tất cả bạn đạo chung với nhau. Ngày hôm nay con xin Thầy chứng cho con, chứng cho gia đình con, cũng như tất cả bạn đạo ở Marseille, ở Paris, ở khắp mọi nơi. Con lãnh lễ Thầy ban lại. Thầy chứng tâm cho con, nhưng trong lòng thành và ý nguyện của con muốn tự mình tới chỗ sáng suốt.
trước hết mình phải thực hành trong thanh tịnh, sớm đạt sự sáng suốt. Nhiên hậu mới thấy rõ mọi người sao thế nào. Con phải lo về Phật, con lập lại sáng suốt. Điều đó là cần thiết nhất cho một cuộc đời để thực nguyện đại nguyện của chính mình. Đó là gương lành cho các bạn đạo. Rồi đây bạn đạo sẽ tự thức. Vì tuổi tác không cho phép họ ý lại nữa, họ sẽ thấy bơ vơ. Trong lúc bơ vơ, họ phải tìm phải một lối thoát cho chính họ. Không ngoài chân lý, con đừng lo điều đó. Rốt cuộc những vị bố lão cũng thấy mình đang bơ vơ. Trưởng lão rồi, sống với ai đây? Khuyên ai đây? Chính mình còn tắm tối, cho nên vơ phải pháp, phải thực hành để tự thức. Thì lúc đó lời nói như vàng ngọc của những vị bố lão sẽ triền miên gọi những phần trẻ trung và dẫn tiến đường lối cho tâm thức và tương lai. Chân lý không bao giờ thay đổi. Tâm người lung lay rồi phải quy về chân lý. Con lo thực hiện cho con, ảnh hưởng gia đình, tất cả mọi người xung quanh của con. Thầy chứng tâm, dù thầy đi xa cách cũng đem tình thương của các con đến nơi bạn đạo khắp năm châu. Do ảnh hưởng đó sẽ thức tâm mọi người, mọi người sẽ tự giác rồi cùng đi với chúng ta trở về quê xưa lâu. Monsieur Tam, notre cher maître, et en même temps, cher père spirituel, vient de prendre témoin de la foi sincère et du vœu sincère de notre ami spirituel Matoan, qui a fait le vœu et qui souhaite en même temps que tous les pratiquants de la voie du non-être à Marseille, à Paris, comme dans d'autres régions dans le monde, puissent s'aimer entre eux et surtout de vivre dans la pensée sincère d'un Père divin commun à tous les êtres et les choses. Vivre dans cette pensée réellement, véritablement, et non pas oralement. Aimer notre Dieu le Créateur par le cœur et non pas par la bouche. Et en même temps, Monsieur Tam, notre ami spirituel, notre maître spirituel, notre Père spirituel, a pris témoin aussi de sa foi sincère en Dieu, en sa vie de perfectionnement spirituel
qu'elle a pris la résolution d'embrasser d'ici jusqu'à la fin de sa vie, en vue de retourner à la sphère de la lumière. Et en même temps, M. Tam, notre ami spirituel, notre maître spirituel, notre père spirituel, nous a promis d'amener avec lui cette foi sincère et ce vœu sincère, en même temps que l'amour que nous tous, nous voulons répandre à tous les autres pratiquants et à tous les êtres que M. Tam rencontrera au cours de son voyage. Không gì quý bằng sự phát tâm. Rien n'est aussi précieux que le fait de faire ce vœu spirituel. Sự cảm động của mọi người cũng là cơ hội thức tâm hương thượng mà thôi. L'émotion de tout le monde, ce n'est qu'une occasion d'éveiller la conscience de chacun d'entre nous. Gọt rửa những sự trở ngại của trong tâm thức mong muốn đạt thành. Déblayer tout obstacle dans notre fort intérieur pour pouvoir accéder au but aspiré. Mọi người đều mong muốn trở nên một chiến sĩ tình thương của đạo đức của Thượng Đế. Chacun de nous espère de devenir le soldat d'amour et de spiritualité de Dieu. Chúng ta phải vượt mọi trở ngại và chấp nhận mọi trở ngại. Nous devons tous surmonter tous les obstacles Vì phần hồn chúng ta bất diệt. et d'accepter tous les obstacles, car notre âme est indestructible. Khi hiểu rồi thì thức giác và ổn định vô cùng. Une fois que nous ayons compris cela, nous arrivons à l'éveil spirituel et nous nous établirons dans la sérénité infinie. Và lúc đó chúng ta cũng có khóc vì nhân loại. À ce moment-là, nous pleurons aussi pour l'humanité. Khóc để gửi niềm tin và thanh điển cho mọi người. Nous pleurons pour envoyer l'énergie spirituelle et la foi à tout le monde. Mong người sớm thức giác. En espérant que les autres puissent s'éveiller le plus tôt possible Để giữ lấy niềm tin sáng suốt và những gì cao quý nhất của Thượng Đế đã ông ban. pour garder ce qui est le plus précieux en même temps que cette foi que Dieu le Père nous a bénie. Mỗi người thì phải tiến hóa trong sự dập dồn của định luật sanh lão bệnh tử.
chacun de nous, nous devons évoluer dans des situations de naissance, de vieillesse, de maladie et de mort qui nous accablent. Những vị bố lão sẽ có cơ hội đi trước hơn. Les personnes âgées auront l'occasion de s'avancer avant les autres. Dùng bộ đầu tưởng đến Thượng Đế. Que les personnes âgées utilisent le sommet de la tête pour penser à Dieu. Vì chúng ta từ nguyên căn của Thượng Đế đã học hết bài rồi, phải trở về với Ngài là đúng lúc. Parce que nous tous, nous venons d'une origine divine. Nous devons retourner à Dieu à temps. Cho nên không có gì đang lưu luyến tại thế nữa. C'est pourquoi il ne faut plus vous attacher à cette terre. Có rồi nó sẽ biến không. Tout ce que vous possédez sur cette terre va bientôt disparaître. Và chúng ta trở về với không rồi sẽ có đời đời. Et quand nous retournons au vide du vide, nous posséderons tout dans l'éternité. Khi trở tới đến không không gian và không thời gian thì mới thấy rõ sự công bằng và không khinh thị một ai nữa. Quand vous parvenez à cet état en dehors du temps, de l'espace, vous verrez, ce n'est qu'à ce moment-là que vous verrez la vraie justice et en même temps, vous ne mépriserez plus les autres. Đang kính trọng thương yêu hơn là khinh thị. Il vaut mieux te respecter plutôt que de mépriser. Từ hột cát cho đến nhân sinh. Depuis les grains de sable jusqu'aux êtres vivants. Chúng ta đã thấy rất nhiều và thực hành rất nhiều và nhận lấy những sự kích động rất nhiều để thức tâm. Nous devons pratiquer davantage, de prendre conscience davantage pour pouvoir nous éveiller et en même temps éveiller les autres êtres vivants. Hôm nay cũng là buổi chót. Tất cả mọi người quy mến tôi cũng như quy mến chân lý. Cho nên đến sự hiện diện đến đây để tương ứng và đồng hành trong tâm thức hòa cảm với nguyên lý của Thượng Đế. Aujourd'hui, c'est le dernier jour de mon séjour ici. Mais en même temps, c'est le jour où vous venez auprès de M. Tam comme auprès de la vérité. Et c'est pourquoi M. Tam manifeste aussi son énergie spirituelle ici en vue de vous aider à rentrer en harmonie avec son énergie spirituelle, tout comme en harmonie avec la vérité de Dieu. Cảm ơn sự hiện diện của các bạn hôm nay và tôi kính thân chúc trong nội tâm nội thức của các bạn đọc sống với tôi bất cứ giờ phút. M. Tam vous remercie de votre présence aujourd'hui dans cette salle et en même temps il souhaite que nous tous nous puissions vivre dans notre fort intérieur toujours en communion avec lui en tout lieu et en tout moment. Chúng ta không còn xa cách và tạm biệt nữa, luôn luôn giữ lấy niềm tin sống động với nhau. Nous ne sommes pas séparés, mais toujours nous sommes unis.
Đến đây xin chấm dứt và kính chào tất cả các bạn. Au revoir.